Chào quý anh chị nhà đầu tư đã quay trở lại với kênh của Sinh Quân Invest. Trong khoảng thời gian gần đây thì mặc dù là thị trường giao dịch khá là ảm đạm, nhưng mà trong đó có những cổ phiếu như là ACB giao dịch khá là sôi động nhờ vào cái việc mà tăng tỷ lệ sở hữu của cổ đông lớn. Và nếu như anh chị có theo dõi ở trên website công bố thông tin của ACB á, thì ngân hàng này họ liên tục cập nhật về cái việc mà thay đổi tỷ lệ sở hữu của nhóm người có liên quan từ 5% trở lên trong xuyên suốt 3 đến 4 tháng trở lại đây. Và anh chị theo dõi trên mặt báo thì cũng biết đó là nhóm cổ đông nào. Thì nhóm cổ đông Âu Lạc đã tăng tỷ lệ sở hữu của ACB từ đầu tháng 3 cho đến tháng 6 này, chỉ vỏn vẹn 2 tháng thôi, từ 5% lên 8%, tương đương với lại mua thêm khoảng là 158 triệu cổ phiếu ACB. Và với cái thông tin là thông tư 96 của Bộ Tài chính á, thì cứ mỗi lần mà người trong nhóm cổ đông sở hữu 5% cổ phần của ngân hàng trở lên mà mua vượt qua cái mức mốc là 1% á, thì đều phải công bố thông tin. Và chúng ta đã có khoảng là 4 lần cái việc mà những người trong nhóm Âu Lạc đã tăng tỷ lệ sở hữu thông qua những cái việc mà mua thêm cổ phiếu này. Và chúng ta cũng biết được cái việc mà tỷ lệ sở hữu của nhóm Âu Lạc được tăng lên 8%. Và gần nhất là ngày 5 tháng 6 năm 2026, khi ông Nguyễn Đức Hiếu Johnny mua thêm vào khoảng là gần 2 triệu cổ phiếu, từ đó gia tăng tỷ lệ sở hữu của nhóm này vượt qua cái mốc là 8%. Và có vẻ như là cái việc mà mua thêm của nhóm Âu Lạc này vẫn chưa dừng lại, khi trong khoảng thời gian gần nhất là ngày 12 vừa rồi, chúng ta có thông tin là cổ đông từ 1% trở lên công bố có mặt ông Nguyễn Đức Hinh. Thì ông là chồng của bà Ngô Thị Thu Thúy, cũng chung một thành viên của nhóm Âu Lạc luôn. Và nếu như cái đà tăng tiếp tục mua tiếp tục được diễn ra, thì khả năng cao thì nhóm cổ đông của ông Trần Hồng Huy cũng sẽ tiếp tục gia tăng và để tăng được cái tỷ lệ kiểm soát của ngân hàng này. Và trước khi đi vào cái vấn đề đó thì chúng ta cũng nhìn nhận rằng thì bên cạnh cái việc mà thị trường chung bị bán ròng rất mạnh bởi khối ngoại, thì trong đó ACB bị bán được khoảng là 5.000 tỷ, và cái lực bán 5.000 tỷ này một phần nào đó cũng được hấp thụ bởi nhóm cổ đông lớn này. Thì chúng ta để ý là ACB có 3 nhóm cổ đông: Small Cap này, Bowood hoặc là FOF BE Holding. Thì ngày 27 tháng 7 năm 2024 thì nhóm này sở hữu khoảng là 300 triệu cổ phiếu ACB. Nhưng mà đến ngày 18 tháng 5 thì chỉ còn có khoảng là 150 triệu thôi. Thì tức là họ cũng đã bán hơn tổng cộng là 150 triệu cổ phiếu ACB trong khoảng thời gian qua. Và một phần thì cái việc bán này nó cũng được hấp thụ bởi nhóm cổ đông lớn là Âu Lạc. Và đối trọng với nhóm cổ đông Âu Lạc thì đó chính là ông Trần Hồng Huy và mẹ ruột, cũng như là nhóm người có liên quan. Thì theo cái công bố tỷ lệ sở hữu của người từ 1% trở lên thì trong năm 2024 thì ông Trần Hồng Huy đang cùng người có liên quan đang sở hữu khoảng là 12%. Bà Đặng Thị Thu Thủy là mẹ của ông Trần Hồng Huy thì đang sở hữu khoảng là gần 12% luôn. Và nếu chúng ta cộng hai người này lại thì tỷ lệ sở hữu đâu đó là khoảng là 18 gần 20%. Thì nó chỉ dựa vào cái bảng công bố thông tin này thôi. Còn dĩ nhiên là có những cái người liên quan tới ông Huy thì sẽ không liên quan đến bà Thủy, thì nó sẽ không có trùng nhau. Thì cũng chính vì vậy chúng ta cũng sẽ ước tính rằng cái tỷ lệ sở hữu của nhóm ông Trần Hồng Huy thì cũng gần 20%. Và cái việc mà nhóm Âu Lạc gia tăng tỷ lệ sở hữu mạnh trở đây thì cũng là một phần cái mối đe dọa với lại nhóm cổ đông của ông Trần Hồng Huy. Khi mà chúng ta xem vào cái bảng mà công khai lợi ích liên quan của nhóm cổ đông sở hữu từ 1% trở lên thì chúng ta thấy rằng là bên cạnh nhóm của ông Huy cũng sẽ có những cái nhóm lớn như là nhóm của ông Bầu Kiên sở hữu tương đương là khoảng 11% cùng với vợ ha. Và khi mà với cái sự gia tăng của nhóm Âu Lạc lên tới 8%, hay thậm chí trong thời gian tới là lên tới 10 hoặc là 15%, thì khi mà những cái nhóm lớn như thế này nó cùng một phần lợi ích thì một phần nào đó cũng sẽ chiếm về những cái ảnh hưởng đến những cái biểu quyết cũng như là những cái kế hoạch thông qua của đại hội cổ đông, nói chung là tác động lớn đến ý chí của ACB. Thì cũng chính vì vậy mà trong tương lai, cùng với cái sự mà gia tăng mạnh của nhóm Âu Lạc, thì nhóm của ông Trần Hồng Huy cũng sẽ có những cái động thái mà để tiếp tục gia tăng cái tỷ lệ sở hữu và nắm giữ được cái phần kiểm soát của ngân hàng này. Thì đó là toàn bộ những cái diễn biến của ACB trong khoảng thời gian gần đây. Và cổ phiếu ACB thì cũng được giao dịch khá là tích cực trong một cái khoảng định giá rất là thấp.
Và chúng ta cũng sẽ nhìn lại cái việc mà tăng cái tỷ lệ sở hữu hay là kiểm soát ngân hàng này đó, nó cũng sẽ không phải là một cái điều gì quá là mới, thì nó cũng đã được thực hiện từ những năm 2020 hay đến gần nhất năm 2024, khi mà Eximbank được gia tăng tỷ lệ sở hữu rất là mạnh của nhóm cổ đông lớn tập đoàn Galex. Thì khi mà có được một ngân hàng về phía đứng về phía sau thì cái việc mà giải ngân cho tập đoàn nó cũng sẽ rất là dễ dàng hơn, và cũng như là cái dòng tiền ở trong hệ sinh thái nó được cải thiện rất là tốt. Thì cái việc này chúng ta cũng đã thấy được rất là nhiều, ví dụ như Techcom, VP hay là những ngân hàng mà chuyên cho vay bất động sản, họ đều có một cái hệ sinh thái, doanh nghiệp riêng để mà họ giải ngân và tăng trưởng tín dụng. Và cái câu chuyện của Eximbank dường như nó đang xảy ra với lại ACB, và khi những cái câu chuyện về đối trọng và cũng như là phân mảnh nhóm cổ đông cũng sẽ làm cho cái tính nhất quán của ngân hàng nó sẽ bị lung lay, nó không còn như khoảng thời gian vừa qua. Thì đây cũng là một trong những cái mối lo ngại của ACB trong khoảng thời gian sắp tới. Và trong ngắn hạn thì giá cổ phiếu ACB thì đang được phản ứng rất là tích cực bởi cái việc mà các nhóm cổ đông đang cạnh tranh rất là mạnh trong khoảng thời gian gần đây. Và hiện nay định giá của ACB thì đang được giao dịch ở một cái vùng định giá thấp nhất trong khoảng nhiều năm chơi đây, quanh mốc là khoảng 1.2, 1.3 lần. Và cái vùng định giá thấp này nó cũng đã được phản ánh qua cái việc mà kết quả kinh doanh của ACB suy yếu trong khoảng nhiều năm trở lại đây. ROE từ 20% giờ chỉ còn khoảng 17% thôi. Đặc biệt là cuối quý 4 năm 2025 vừa rồi thì ngân hàng này họ cũng đã trích lập cũng khá là mạnh, từ đó làm giảm đi cái lợi nhuận của ngân hàng này rất là nhiều. Đấy, và dường như là cái mức định giá này cũng đã phản ánh được những cái kỳ vọng quá là xấu của ACB rồi. Và trong ngắn hạn thì chúng ta sẽ kỳ vọng vào cái trend mà gia tăng tỷ lệ sở hữu của nhóm cổ đông lớn. Còn về mặt dài hạn thì nếu như chúng ta cái việc mà đấu tranh nhiều như thế này thì cũng sẽ ảnh hưởng đến cái tính nhất quán và cái sự ổn định của ACB đã gìn giữ trong khoảng thời gian nhiều năm trở đây. Đấy, và trong ngắn hạn thì chúng ta có thể kỳ vọng đối với cổ phiếu ACB mục tiêu quanh mốc 30.000 đồng một cổ phiếu. Còn nếu anh chị mà kỳ vọng lớn với lại ACB thì có thể nói là nó sẽ rất là cần nhiều thời gian hơn. Và giá cổ phiếu nếu mà nhận định về kỹ thuật thì nó cũng sẽ cần phải tích lũy khoảng 3 cho đến 4 tháng trên cái đường MA 200 này. Thì nếu đó chúng ta sẽ kỳ vọng đó là một con số lớn, thì đó là yếu tố cần thôi. Và yếu tố đủ thì nó cũng phải phụ thuộc vào kết quả kinh doanh của ACB hay là về cái chiến lược của họ trong tương lai. Đấy, và đó là toàn bộ thông tin em muốn chia sẻ cũng như là cập nhật các anh chị về cổ phiếu ACB. Và em cũng có làm những cái file định giá về cổ phiếu ngân hàng hay là cổ phiếu chứng khoán, cũng như là các file danh mục về bất động sản thì các anh chị nào muốn nhận những cái file này thì có thể liên hệ với em qua số điện thoại ở bên dưới nhé. Và xin cảm ơn các anh chị đã dành thời gian lắng nghe. Và nếu anh chị có bất kỳ ý kiến nào về cổ phiếu ACB thì để lại bình luận ở bên dưới nhé. Và nếu có thấy video này hay cho em xin một like, một subscribe để ủng hộ kênh. Và xin cảm ơn các anh chị.